and there was an arrow pointing to the turtle saying, "This is you." And then there was another arrow pointing to the turtle's shell saying, "This is your new home at whatever the name of the lofts were." And that was it. With just at the bottom in very small print the name of the project and the developer's information, and that was the entire ad. Now, what Jack was asking Evan and I was, well, what can I do to sell these 24 lofts? And the thing that we always think about is not to think that you're selling 24 lofts, because you're not selling 24. You're looking for one person who wants to buy one loft. So the very best approach is to think about what would it take to attract that one person to buy one of these lofts. So when we looked at it, we came up with a little classified ad, and the ad read Soma. That's the what they call South of Market in San Francisco. Really cool loft, south of Market. You finish inside. Call my voicemail for details. And we had the phone number. And then the message that we had him leave, just like it was just a guy. Đấy, có nghĩa là ông này ông có một cái voicemail á, người ta gọi điện đến là nó tự động nó trả lời. Bạn có quan tâm cái này đó. Thì bây giờ mình có thể cái phần mềm nó gọi là phần mềm Messenger, Facebook Messenger. Để anh nhắn tin vào cái Messenger nó tự động nó trả lời. Là bạn đang quan tâm học IELTS gì đó, phải không? Yes, nó lại trả lời tiếp. Đấy là tự động. Leaving information about this loft, so it was almost like you called his voicemail. "Hi, this is Jack. If you're calling about the loft, I'm going to be over there on Sunday afternoon at 2 o'clock if you want to stop by. The address is," and gave them the address and a little bit of direction on where it was. And so he ran that little classified, which cost maybe $100 instead of $12,000, and had something like 28 people come by that open house that Sunday. And then do you remember what they did with that, Eben? No, I don't remember, actually. They never ran it again. Oh, with the ad, right? Of course, Oh, I remember that. Yeah, I remember Yeah. that. But that's always the story, so that doesn't sound unusual to me. Oh, exactly. But the thing was, they never ran it again because the developer, his friend's son, was some creative director at an ad agency, and they were giving them they already committed to them the advertising business, and they were concerned about the ego, about themselves, they wanted to run really cool cutting edge ads, in spite of the fact that it was costing them thousands of dollars, ultimately hundreds of thousands of dollars over the period of time that they were running all those ads. Spectacular. I remember that story. That's a great one. Yeah, so that was a very impactful lesson to me, and I've used that lots of different times, just that mindset of thinking not about being clever, but Đây ông nói là có công ty nó chạy đến cả $100.000 tiền quảng cáo. Thì biết tại sao làm được như vậy? Thì đấy là trong cũng nói là for themselves, là ông muốn là nó muốn chạy một cái quảng cáo mà thật là xuất sắc, thật là coi như là hiện đại, để mà gây ấn tượng với khách hàng. Nhưng mà thật ra là cái đấy là một cái tính hiệu quả của cái đấy nó không cao, mà người ta vẫn cứ chấp nhận bỏ ra hàng $100.000 để người ta làm cái đấy. Cho nên là cũng không có nhất thiết. Có phương pháp gọi là anh chạy quảng cáo, anh chạy 1 đồng anh sẽ được $1.50 đồng. Chẳng hạn khi anh chạy xong và đấy thì anh bán cái ebook này. Bình thường là $10 tôi bán được $1 thôi, thì người ta lấy cái ebook $1 thì mình đã có lời rồi. Thì anh có thể chạy quảng cáo tầm $10.000, $100.000 không quan trọng, thì lần nào anh chạy cũng có lời hết, ngay lúc chạy luôn. Thì đó là lý do họ có thể chạy quảng cáo nhiều như vậy.
just about doing the most direct, clearest thing. Another example, I was working with a client who does big seminars, and they were running emails with all this long copy about the seminars, and wondering about what can we do to improve the click-through rate. So I came up with a very short email that essentially said, "Hey, Eben, can you make it to this?" with a link, and send them to the page that we were trying to get them to go to. And it was just fascinating how many more people went with just the clear, direct way of asking them to do something. Yeah, and it didn't it outperform the others by like 5 times or something? Yes, it did. It just did. crushed the competition. Right, exactly. Yeah. Just being direct, Okay, number 4. So lesson number 4 is tell the truth. And this is one of my favorites. There's a gentleman named Jerry Spence. He's a big, high-profile defense attorney. You've probably heard the name. You probably know who he is. He's written a book called How to Argue and Win Every Time. And one of the most impactful things about that book to me was this concept of telling the truth, and how the truth is really the exciting thing. It's the thing that really has the freedom to set us free. And you have to imagine that people receiving your communication, this is the way he describes it, are surrounded with these invisible psychic tentacles that are surrounding the communicator, and they're kind of feeling around, and they're testing for congruity and authenticity and truth. And these psychic tentacles, as Jerry says, can detect the thin clank of the counterfeit. And I thought, man, that's very powerful, because you can imagine that our tendency is to sort of veil the truth with copy techniques, or we want to protect our weaknesses, or we talk about holding our cards very close to our chest. Everything is very sort of secretive. We don't want people to know the truth. And so we often try and come up with these elaborate ways to go around the truth, or to tell a story, or to shape a story that makes us ultimately look good. And we hold our truth as a weakness that we have to hide from the person that we're trying to persuade. But what Jerry always says is that the psychic tentacles know. You can't hide from the psychic tentacles. They know, they can detect that thin clank of the counterfeit, and the answer is to tell the truth in a compelling way. So if we tell the truth about a situation, it's far more powerful than if we just try and kind of roundabout protect our ego or protect our story. Now, I'll give you an example of how I applied this, because I was very excited to test it out after I'd read the book. And, Jerry wasn't talking about it in terms of advertising per se or marketing, but he's talking about it in terms of communicating. And I had a client who was a real estate developer just outside of Toronto here, and he had been developing this property north of the city in an area called Muskoka, which is a very popular vacation destination. People have cottages, lake homes up there where they go up for the weekends. And it's kind of widely known, if you've got a project up there and you're not sold out by Labor Day, you're going to be holding on to these for the rest of the winter, because it kind of boards up after Labor Day and there's not as much activity. Well, I had lunch with him the day after Labor Day, and he was telling me about this situation with these building lots that he had. He had 6 lots left to go. And I suggested to him that we write an ad and tell the story. Because he was telling me over lunch why he was really hoping to sell these 6 lots was that he had another property that he had an opportunity to make a balloon payment on, but to do it, he had to do it by November 1st, and it would really help him if he could sell these lots and make that balloon payment. So I said, well, leave it with me. Let me write
a little ad here. I said, here's what I want you to do. I want you to get these lots appraised, because he was saying in ads with big logos and starbursts and everything, big blowout sale, 30% off, all these things, which is sales puffery in a way. And I had him get the lots appraised, so we had a real current market value on these. Because I'm saying 30% off of what? 30% off doesn't mean anything unless we've got the, real dollars that we're taking it off of. So he went ahead and had them appraised. I wrote an ad, took a picture of the view from one of these lots, and the ad said, I need to sell these 6 Muskoka home sites in the next 30 days, and I'm willing to sell them for 30% below their current, and we put in brackets, September 96, appraised value. And we went on to tell the story in the ad, just like he had told it to me over lunch. That, yeah, my name's Don. Đó, cái này em nói là the truth gì đó, thì cái technical gì đấy, no. Tức là Đấy, nói sự thật trên một cái góc độ mà nhìn ở một cái góc độ là tích cực hơn, chứ không có là giấu những cái mà sự thật về những cái chuyện mình chưa làm được. Rồi cái ừ, nó dài như vậy, nhưng mà là về cái phần là cái cách nói cái sự thật, dù cái sự thật đó nó chưa như ý mình, nhưng mà mình có thể nói theo một cái cách nào đó nó tích cực hơn. Để như là anh muốn dạy học sinh ở chỗ anh để gì, mục đích là để làm gì hả? Ừ. Thì để là thứ nhất là coi như là ờ, mình tạo đây là, tức là mình giúp cho họ để phát triển cái khả năng tiếng Anh của họ, đồng thời là nó là cái nguồn thu nhập cho gia đình. ừ. Rồi, cái thứ hai nữa là anh cần bao nhiêu học sinh, chỗ đấy là anh thấy ok. Ừ. Ở chỗ chỗ này thì là nói chung là cái tầm 20 học sinh trở lại là được. Nhưng mà có thể anh chỉ cần 4 học sinh thôi đúng không, là đã Đất run. cái điểm mà có là có gọi là nhiều cái cấp độ mà mong muốn. Ở cấp độ đầu tiên thì là chỉ cần 1-2 học sinh, cấp độ thứ hai là 4 học sinh, cấp độ thứ ba là 10 học sinh, cấp độ thứ tư là 15 học sinh, ví dụ cấp độ thứ năm là 20 học sinh, ví dụ như vậy. Thì mỗi mỗi cái là nó Rõ ra cái đó đấy, mình nói sự thật, chẳng hạn như chỗ em là em thuê 3 triệu thì mình cần khoảng thực ra là 2 học sinh đã hồi vốn rồi đúng không, một bạn ông chịu rửa. Nên là em chỉ nói với tôi là tối đa cái lớp này chỉ có 4 bạn, mình nói sự thật luôn, mình không dạy nhiều. Mình do đó mình lấy giá nó hơi cao, 4 triệu rưỡi người ta vẫn học, hôm qua có bạn học đâu. Đấy, mình cứ nói sự thật rồi đấy. Còn anh nói là tôi đang giúp cho mọi người phát triển tiếng Anh và đây là nguồn thu nhập cho gia đình. Có thể cái đấy nó chưa chính xác lắm đâu, nhưng mà ý mình phải nói được cái ý như vậy thì người ta tức là một cách như thế người ta cảm nhận được. ừ, Hoặc tức là là anh là anh ấy trên bảng là hồi xưa đã làm ở Thụy Sĩ đó, đại sứ quán Thụy Sĩ đúng không, đấy là ok. đúng cái sự thật để làm cái leverage cho mình. Ừ. Hoặc anh có thể nói là anh 50 mấy tuổi rồi đúng không, đấy thì mình cứ nói ra thì nó thành cái điểm mạnh, có rất nhiều kinh Rồi. nghiệm đấy. Ừ. Nếu không hiểu ấy, mình trao đổi thêm cái sự thật của anh là cái gì của là điểm mạnh. Ừ. Cái phần của anh là phát triển anh chỉ giỏi về anh chỉ giỏi về phát âm chuẩn hả, Ừ. nếu như thế mình phải khai thác những cái sự thật như vậy, làm sao là cái nào là mạnh nhất của mình lôi ra. Giống như em là hồi xưa em đi du học ở Úc, em bị thi IELTS được 7 5.5 thì em được chọn đi du học, học một tuần phần đấy, mình khai thác cái đó thôi. Ừ. Cái Ok. khai thác nghĩ và nói là nó ở trên cái góc độ nó tích cực hơn.
Ờ, nhưng mà khi người ta cũng có nói về là cái là ví dụ như là nó là cái việc mà nó chưa có vừa ý mình cho mình lắm, mình là ấy thì bình thường thì mình sẽ coi đó là một cái điểm yếu và mình muốn giấu khỏi khách hàng, khách Ừ. hàng khỏi biết. Nhưng mà đây mình có thể mình nói thẳng về cái vấn đề đấy và chỉ có trên tốc độ là nó nhẹ nhàng hơn một chút vậy thôi. Ừ. Cái đó nó tạo tiền niềm tin. Còn cái gì mà từ cái sự thật của mình thì bao giờ một cái sự tự tin nó cũng cũng cao hơn, là bạn cảm nhận được. Ừ. Ừ. Khách hàng Đó họ thì cảm là nhận. ông nói nhiều hơn là về phần negative, nhưng mà em thì em đã add thêm về về phần là positive rồi đấy. Có nghĩa là mình phải nên sử dụng những cái gì ở trong quá khứ mình đã làm được. Ví dụ Đúng như rồi. anh nói về cái việc mà làm rất nhiều năm cho các công ty nước ngoài, rồi rồi về cuối cùng là đại sứ quán Thụy Sĩ, thì là nói về cái mức độ là chuyên nghiệp của mình ở trong cái mức độ có thể là gọi là sắp xếp công việc, Ừ. rồi là cái kinh nghiệm của mình khi mà giao tiếp với người nước ngoài, và đồng thời là cái những cái việc đấy thì cái kinh nghiệm đấy có thể truyền đạt lại cho học sinh về cái sắp xếp công việc là, ở trong một cái môi trường mà đa quốc gia, môi trường đa văn hóa, thì Ừ. là cái đấy nó sẽ bởi vì đi học IELTS này kia thì là chủ yếu là để đi làm, mà đi làm Ừ. thì lại rất cần cái mà cái kinh nghiệm dạng như vậy. Ok, cái đó góc độ đó rất là tốt rồi. À, Ừ. Đấy, ok. sao nó được những cái đó vậy, cái đào Ừ. sâu thêm, có thể chưa phải là cái đó, tôi không biết, là mình cứ đào lên là tự nhiên có tiền đào được. Rồi tức là mình cứ soạn sẵn những cái đấy, và mình có cái ý tưởng trong đầu để đến khi mình thấy Hai vợ xúc xích. chồng anh đều nói được tiếng Anh, đó là điểm Hả? mạnh nhé. Hai vợ chồng anh đều nói được tiếng Anh giỏi lắm. Ừ. Thì đây có hai giáo viên đấy, thế là đâu có chỗ nào có hai giáo viên đâu. Đấy, thế này có hai giáo viên rồi, là chỗ này nó ừ, gần chung cư gì đó, hoặc là thì gần cái gì đó anh không biết, cái đào lên, nhưng mà anh thấy cái hai giáo viên nó có thể là điểm mạnh của anh. Có thể Nó là kiểu nó có điểm mạnh nhưng mà nó cũng có một cái lợi thế cho người học ấy. Thế là anh ừ. làm công ty nước ngoài thì em chưa thấy được cái lợi thế cho người học là điểm gì, bản thân em chưa cảm nhận được, nhưng em thấy bản thân em là khách hàng thấy hai giáo viên, đấy đúng là điểm mạnh thật. Cả cái điểm mạnh thứ Ok. hai là gần cư. Ừ. Cái đấy là nó những cái mà nói như vậy là để có những phụ huynh người ta có thể có một cái tầm nhìn, và người ta cũng có biết là vậy là cái kinh nghiệm nó sẽ quan trọng thế nào trong việc đi làm. Thì là Ừ. mình phải hướng đến là nói là đi học IELTS chẳng hạn, thì để chữa là để đi làm, và đi làm thì những cái mà cái kinh nghiệm mà về trong hoạt động ở trong cái môi trường đa văn hóa thì nó cũng rất là quan trọng, kiểu như vậy Ừ. thôi. Tùy thì tất nhiên là phải tùy cái mức độ mà hiểu biết của cái người mà nghe để mà mình nói, chứ Nghe. không thì mình bàn gãy tay trâu thì cũng rất dở. Đấy, cái đấy mình đào đào làm buổi sâu thêm. Nailer. I've been developing property in Muskoka for 30 years. I've got the last 6 lots in this development here, and I've got this opportunity that I can make a balloon payment on another property. So I really need to sell these lots, but I need to get them sold in the next 30 days. And we went on and described, we've had each of the lots appraised, and we're selling them for 30% below their current appraised value. Lot number one is this, lot number two, and went on and described them and said, call this number and we'll send you an information package. And he, when I went up to his office, 2 weeks later, I went up there and he literally had burned out their photocopy machine, making up these packages to send to people that were responding for the ad. The phone was literally ringing off the hook. And he ended up selling all 6 of those lots, being able to make that balloon payment, and all from telling the truth. It's very, very powerful. Yeah, you were talking earlier about that, the protecting of the ego kind of thing. And what we're seeing more and more now in marketing is that the more authentic you are, the more real you're being with other people, the more they feel like they can reach out and connect with you as another person, like, or as a Right. business.
And when you tell the truth, you show a little chink in the armor. You show a little bit about, who you really are and what's really going on. It allows someone to relax and say, oh, I'm dealing with a real person here. Yeah, and that was, the I didn't tell you this, but the one of the subheads, the first subhead in the ad started out, here's my dilemma. And that was where, when you're being truthful and you're telling somebody that you've got a dilemma, you're being honest and laying all your cards out for them. That is, the most honest thing that you can do. And by the way, this has worked in lots of different situations. I've sold lots of different homes with this. I had a couple who had a townhouse, and they had bought a home in the country. They've been looking and looking. They found the perfect one. They put in an offer, but they had to make it conditional on selling their townhouse. And now they had a 2-week, opportunity here. And the ad basically had a picture of their townhouse and said, we need to sell our Kings Mill townhouse in this weekend, and we're willing to sell it for $7,500 below its current value. And we go on and tell the similar story. How we have loved living here, but we found the perfect house in the country for us. It's incredibly powerful. Okay. Number 5 is, everyone is helpless against the law of reciprocity. And the law of reciprocity, a lot of our listeners are probably familiar with Robert Cialdini and his great book, Influence. And he talks about the 6 weapons of influence of Reciprocity là gì nhỉ? Hả? Từ nhận á. Reciprocity có nghĩa là khi anh tặng ai cái gì đó thì người ta rất là khó để người ta không trả lại anh cái gì đó. Ví dụ như anh giúp người hàng xóm chẳng hạn, em làm cái thứ đơn giản thôi chẳng hạn như này, dẫn con chó của họ đi dạo thì họ cảm thấy họ muốn trả lại cho anh cái gì đó. Thì anh nghe thêm cái đoạn đấy nó rất là hay, chẳng hạn như là cái Red Cross ấy, hội chữ thập đỏ, họ đi tặng cho người ta một cái ribbon thôi. Thế thì những người nào mà đeo cái ribbon đó thì khả năng họ donate cao hơn những người không đeo, vì họ đã giống như là identity của họ là tôi có ribbon, họ sẽ gọi là đồng tiền nó sẽ cao hơn. Thì giống như anh phải cho họ đi vào lớp học thử chẳng hạn, cứ cho họ một buổi học thử, cho họ cái này, đôi khi anh phải in ra những cái tài liệu á, hay đấy là đến học cái là cho họ luôn, thì khả năng người ta trả anh hoặc học của anh cao hơn. Ok, còn 5 phút nữa thì anh học cái gì hôm nay ạ? Thì đó là nói ra cái sự thật về mình. Tất nhiên là phải nên nói theo một cách thì nó tích cực hơn. Chẳng như ông này, ông nói là sau bao nhiêu năm là ông bán nhà đất, thì hiện tại là ông đang còn có 6 lô đất nên ông cần phải bán rồi. Ông rất là muốn bán cái này, bởi vì là ông muốn là để mà có thể là tham gia vào để mà bán cái lô đất khác. Và là đại khái là khi mà để như vậy thì nó sẽ tạo ra cái hiệu ứng là ông này ông nói thật, ông nói thật quá, và cái này thì có thể là cái con người này có thể tin được, có thể tin tưởng được, và như vậy người ta sẽ mua hàng. Và cái kết quả của ông là khi mà ông bảo là nếu mà mọi người quan tâm thì ông sẽ gửi cho một cái package để trong đó có tất cả các thông tin về các cái gọi là cái bất động sản này. Thì là sau đó thì cái người phụ tá của ông là coi như là giống như là cháy máy photo luôn, bởi vì là cái khách hàng người ta gọi đến và người ta yêu cầu là gửi thông tin cho người ta quá nhiều. Thì ở đây là cái việc là nói chung là cả ông á, cả cái mà em nói thì là coi như là anh đưa vào là gì, sử dụng những cái mà cái những cái gì đã thực sự xảy ra, và rất là chân thực của mình để mà sử dụng để mà coi như là thu hút được khách hàng qua cái cảm nhận về sự chân thành. Và cái
tức là cái sự thật cả về tiêu cực lẫn tích cực đều có thể là tích cực để mình có được, chứ không phải là chỉ có cái phần mặt tích cực không. Bởi vì thực ra đúng là nếu mà chỉ nghe mà một mặt thôi là cứ tôi học cái này, tôi học cái kia, tôi đạt được cái này, đạt được cái kia, mà thấy nó chẳng có có một cái gì mà negative nó xảy ra hết, thì người ta cảm thấy là đấy là siêu thực. Ừ. Những chuyện toàn là tích cực thì chỉ có ở trong Vâng, phim thôi. Ừ. chính Mà xác. mình có thể Nhưng mà nếu chuyện được đời cái thường. quan trọng phải là gì, anh quay qua nó như thế nào, đúng không? Thì người ta sẽ À, tin anh. đúng rồi, cái câu quan trọng là tạo niềm tin từ cái sự thật. Ừ. Yeah. Ok. Okay. Well, Have a great day. Okay, remember to do it like last time. We have uh, the video and the oh yeah. subtitle. Mhm. Uh, Okay. when you sent the link to me, I was listening to the previous one with subtitle that you sent me. Mm. Okay, thank you Good. very much. Okay, Yeah. Bye. great day.